Bia Đức không chỉ là một ly đồ uống vàng óng sủi bọt mát lạnh, mà còn là cả một vũ trụ văn hóa lịch sử, nơi niềm vui và sự kết nối hòa quyện. Nó hiện diện khắp mọi nơi, từ những quán bia nhỏ ấm cúng ở Cologne, những khu vườn dợp bóng cây ở Bavaria, cho đến những lễ hội bia hoành tráng như Oktoberfest, còn gọi là lễ hội tháng 10, nơi hàng triệu người từ khắp nơi trên thế giới cùng nâng cốc và hét vang chúc mừng. Nhưng tại sao bia lại nổi tiếng như vậy tại nước Đức và người Đức uống bia giống như một thứ đặc sản? Hành trình của bia Đức bắt đầu từ những ngày xa xưa, khi người dân cổ đại trên vùng đất này đã biết dùng ngũ cốc để nấu những thứ đồ uống lên men thô sơ. Nhưng phải đến thời Trung Cổ, bia mới thực sự trở thành một phần không thể thiếu trong đời sống của người Đức. Vào thế kỷ thứ 8, các tu sĩ ở trong những tu viện Bavaria với sự tỉ mỉ và sáng tạo đã nâng việc nấu bia lên tầm nghệ thuật. Họ không chỉ làm bia để uống mà còn để bán, biến các tu viện thành những trung tâm kinh tế nhỏ. Nhà máy bia Weihenstephan được thành lập vào năm 1040 là minh chứng sống động cho sự trường tồn của truyền thống này. Nơi này đã sản xuất bia trước khi cả Christopher Columbus đặt chân đến châu Mỹ. Ngày nay, nó vẫn hoạt động mạnh mẽ, mỗi năm cho ra lò khoảng hơn 300.000 hectolit bia, tức là đủ để đổ đầy 120 bể bơi Olympic. Đó là một con số khiến bạn phải há hốc mồm, nhưng cũng chỉ là khởi đầu cho câu chuyện dài về bia Đức. Một cột mốc quan trọng làm nên danh tiếng của bia Đức đó là luật tinh khiết được ban hành ở Bavaria vào năm 1516. Đây là quy định nghiêm ngặt rằng bia chỉ được làm từ 3 thành phần: nước, lúa mạch và hoa bia. Sau này, khi khoa học phát triển, men bia được bổ sung vào danh sách. Luật này không chỉ đảm bảo độ tinh khiết của bia mà còn đặt nền móng cho chất lượng vượt trội, giúp bia Đức nổi danh toàn thế giới. Điều đáng kinh ngạc là nhiều nhà máy bia vẫn tự nguyện tuân thủ quy định này dù nó không bắt buộc. Kết quả hiện nay, Đức có hơn 7.000 thương hiệu bia, từ những loại nhẹ nhàng như là bia vàng chiếm 60% sản lượng bia cả nước đến những dòng đậm đà như là bia đen hay là bia lúa mì. Nếu bạn muốn thử hết tất cả, bạn sẽ cần uống mỗi loại bia một ngày và mất khoảng 19 năm mà không lặp lại. Chỉ nghĩ đến đây thôi đã thấy chóng mặt, nhưng đó chính là sức hút đa dạng của bia Đức. Để hiểu rõ hơn, từ lịch sử, ta bước vào không khí sôi động của lễ hội tháng 10, lễ hội bia lớn nhất hành tinh diễn ra mỗi năm tại Munich. Bắt đầu từ năm 1810 để kỷ niệm đám cưới của Thái tử Ludwig và công chúa của mình, lễ hội tháng 10 đã vượt ra khỏi biên giới Đức để trở thành một sự kiện toàn cầu thu hút hàng triệu du khách. Trong 16 ngày cuối tháng 9, thành phố Munich rực rỡ với những chiếc lều khổng lồ do những nhà máy bia danh tiếng dựng lên. Trong lều, người ta nâng những cốc bia 1 lít gọi là cốc lớn và hát vang cùng ban nhạc sống, trong khi mùi xúc xích trắng, thịt heo quay và bánh xoắn thơm lừng lan tỏa. Bạn có tin được không? Mỗi mùa lễ hội tháng 10, người ta uống hết 7,3 triệu lít bia, một con số lớn đến mức khó tin. Tổng doanh thu từ bia, đồ ăn và các hoạt động khác lên đến 1,2 tỷ euro mỗi năm. Dù một cốc bia có giá 13 cho đến 15 euro thì cũng chẳng ai phàn nàn, bởi lẽ được ngồi trong lều bia, mặc váy truyền thống, bó sát hay là quần da và hét lên chúc mừng giữa hàng ngàn người lạ mà thân quen là một trải nghiệm không gì sánh được. Điều thú vị là dù mang tên lễ hội tháng 10 Oktoberfest thì sự kiện này thực sự bắt đầu vào cuối tháng 9 khi thời tiết Munich còn dễ chịu, và thời tiết này lý tưởng cho những bữa tiệc ngoài trời. Nhưng nếu lễ hội tháng 10 là nơi bia Đức tỏa sáng trên sân khấu thế giới thì vườn bia là những khu vườn dợp bóng cây mới chính là nơi bạn chạm vào trái tim của văn hóa Đức. Vườn bia ra đời ở Bavaria vào thế kỷ 19 khi các nhà máy bia xây dựng những khu vườn ngoài trời để phục vụ bia tươi ngay tại chỗ. Để giữ cho mọi thứ râm mát, họ trồng những cây để tạo bóng râm, và thế là một truyền thống ra đời. Ở vườn bia, bạn ngồi quanh những chiếc bàn gỗ dài, nhâm nhi bia và trò chuyện với bạn bè, người lạ hay thậm chí là những người chỉ tình cờ ngồi cạnh. Điều đặc biệt là bạn có thể mang đồ ăn từ nhà đến, một phong tục có từ thời các nhà máy bia không được phép bán thức ăn để bảo vệ các quán rượu địa phương. Ngày nay, Đức có hơn 1.800 vườn bia và riêng một vườn bia có tên là Hirschgarten ở Munich có thể chứa đến 8.000 người. Nó không khác gì một sân bóng đá cả, nơi người ta cảm nhận được tinh thần ấm cúng, sự ấm áp, thân thiện và thoải mái mà người Đức luôn trân trọng. Trong những buổi chiều hè, khi ánh nắng lấp ló qua tán cây và ly bia lạnh buốt nằm trong tay của bạn, bạn sẽ hiểu tại sao vườn bia là biểu tượng của niềm vui kiểu Đức. Sự đa dạng của bia Đức cũng là một lý do khác khiến cả thế giới phải thán phục. Mỗi vùng ở Đức như một nghệ sĩ sáng tạo ra những phong cách bia riêng, phản ánh lịch sử, khí hậu và tâm hồn của địa phương. Ở Cologne, người dân tự hào với bia nhẹ. Đây là một loại bia trong trẻo được phục vụ trong ly nhỏ 0,2 lít gọi là ly que. Chỉ cần bạn uống hết ly, người phục vụ sẽ lập tức mang ly mới đến.
một truyền thống được gọi là vòng xoay như vậy khiến người ta khó có thể dừng lại. Ở Düsseldorf, bia đồng với vị đắng nhẹ là linh hồn của thành phố, thường được uống trong những quán bia cũ kỹ hàng trăm năm tuổi, nơi tường gỗ thấm đẫm mùi bia và lịch sử. Bavaria lại nổi tiếng với bia lúa mì, có hương chuối và đinh hương, thường được uống vào buổi sáng cùng với xúc xích trắng, một bữa sáng dạng lỏng mà bạn khó tìm thấy ở nơi khác. Bamberg thì khiến người ta ngạc nhiên với bia khói, có vị như thịt sông khói, nghe thôi đã thấy tò mò. Với hơn 1.300 nhà máy bia, từ những gã khổng lồ cho đến những lò bia gia đình bé tí, Đức tạo ra một thế giới hương vị. Trung bình mỗi người Đức uống 100 lít bia mỗi năm, tức là khoảng 273 cốc bia, một con số khiến bạn tự hỏi sao họ vẫn giữ được vòng eo của mình. Bia Đức không chỉ ngon khi thưởng thức một mình, mà còn là người bạn đồng hành hoàn hảo ở trong những bữa ăn. Ở Bavaria, một cốc bia lúa mì sóng sánh bên xúc xích trắng và bánh xoắn là cách người dân khởi đầu ngày mới. Bia vàng với vị nhẹ nhàng là lựa chọn lý tưởng cho món thịt tẩm bột chiên, giòn rụm hoặc là khoai tây chiên. Bia khói làm nổi bật hương vị đậm đà của thịt sông khói hoặc phô mai, trong khi bia đen lại hòa quyện hoàn hảo với thịt heo quay. Bia không chỉ là đồ uống mà là một phần của nghệ thuật ẩm thực Đức, nâng tầm mọi món ăn. Ngành bia Đức cũng là một động lực kinh tế khổng lồ, đóng góp 30 tỷ euro mỗi năm và tạo ra hơn 300.000 việc làm, từ những người trồng hoa bia ở Hallertau, vùng sản xuất 40% hoa bia thế giới, đến những người phục vụ trong các vườn bia rộn ràng. Hallertau được mệnh danh là thủ phủ hoa bia, không chỉ cung cấp nguyên liệu cho Đức mà còn cho cả thế giới, biến mỗi cốc bia bạn uống trở thành kết tinh của công sức và đam mê. Nói đến bia Đức, không thể bỏ qua những bí mật và sự thật khiến bạn phải trầm trồ. Ở Đức, bia được gọi là bánh mì lỏng vì nó giàu calo và từng là nguồn năng lượng chính cho các tu sĩ trong những ngày ăn chay khắc nghiệt. Vào thời Trung Cổ, bia thậm chí được coi là an toàn hơn nước uống vì quá trình nấu bia tiêu diệt vi khuẩn. Đức cũng là một trong những nước tiên phong làm bia không cồn, với những thương hiệu lớn đã tạo ra bia không cồn ngon chẳng kém gì bia thường, lại được yêu thích từ châu Âu đến châu Á. Ở một số vùng, người ta vẫn giữ truyền thống bia đá, tức là thả những viên đá vào bia để tạo bọt và tăng hương vị độc đáo, một phong tục có từ thế kỷ 17 mà nghe thôi đã thấy lạ lùng. Và bạn có biết, Đức xuất khẩu đến 1,5 tỷ lít bia mỗi năm, chinh phục từ Mỹ, Trung Quốc đến Ý. Một khảo sát cho thấy 2/3 người Đức nói họ không thể tưởng tượng cuộc sống mà không có bia, một tình yêu vượt xa cà phê hay rượu vang. Ở Bavaria, bia từng được coi là thực phẩm thiết yếu đến mức người ta dùng nó để trả lương cho công nhân, thậm chí trẻ em cũng được uống bia loãng ở trong bữa ăn. Bia Đức ngày nay là sự hòa quyện tuyệt vời giữa truyền thống và hiện đại. Các nhà máy bia lớn sử dụng công nghệ tiên tiến để tiết kiệm năng lượng và giảm tác động môi trường, trong khi phong trào bia thủ công đang nở rộ với những hương vị mới như là bia ủ với trái cây, bia chua hay thậm chí bia kết hợp với cà phê. Nhưng những lò bia gia đình vẫn trung thành với cách làm thủ công, dùng những thùng gỗ để lên men, một kỹ thuật hiếm có trong thời đại công nghiệp. Đức cũng đi đầu trong sản xuất bia hữu cơ với hơn 200 nhãn hiệu được chứng nhận vào năm 2023, cho thấy người Đức không chỉ yêu bia mà còn quan tâm đến môi trường. Văn hóa bia Đức cũng là một cách để kết nối con người. Trong các vườn bia, bạn có thể ngồi cạnh một người lạ và chỉ sau vài cốc bia, hai người đã trở thành bạn, cùng cười đùa và kể những câu chuyện đời thường. Ở Oktoberfest, hàng ngàn người từ khắp nơi trên thế giới cùng nâng cốc, hát vang, quên đi mọi ranh giới ngôn ngữ hay văn hóa. Bia Đức không chỉ là đồ uống mà còn là cầu nối, là cách người Đức chia sẻ niềm vui và xây dựng cộng đồng. Còn bạn nghĩ sao về bia Đức? Bạn đã uống bia Đức bao giờ chưa? Hãy để lại ý kiến của bạn dưới phần bình luận. Hay là bạn vẫn trung thành với bia hơi Hà Nội? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.